Tập 1. Một vị Dharmaraja đến từ Mỹ. Tình huống dẫn đến việc Sa Hoàng Nga phải thoái vị là do chính ông gây ra. Ông từ chối hòa nhập với các nhóm tiến bộ, vốn đã trở nên rất ồn ào, và không nhượng bộ kịp thời cho họ. Người ta không thể chống lại những người tiến bộ. Có thể hỏi tại sao người ta không nên lắng nghe cả những người bảo thủ, khi họ vẫn ở đó. Câu trả lời là những người bảo thủ không bao giờ có thể làm hại nhà vua vì điều đó sẽ trái với niềm tin của họ. Những người tiến bộ có khả năng làm bất cứ điều gì, và do đó người ta phải coi trọng họ hơn những người bảo thủ. Xung đột giữa hai bên là bình thường, nhưng những người bảo thủ chưa bao giờ thắng thế và sự kiềm chế chỉ là tạm thời, cuối cùng nó sẽ như những người tiến bộ mong muốn. Hoàng tử Chakrabong trong một bức thư gửi Ramavi, tháng 4 năm 1917. Bhumibol sinh ra vào một ngày 5 tháng 12 giá lạnh năm 1927, tại Brookline, một vùng ngoại ô phồn hoa của Boston, Massachusetts, nơi xa nhất có thể so với bầu không khí nhiệt đới đặc quánh và những cung điện dát vàng lộng lẫy ở thủ đô Bangkok của Siam. Tại đó, chú của ông, vua Prahalipop, đang đấu tranh chống lại làn sóng hiện đại hóa để bảo vệ sự tồn vong của chế độ quân chủ chuyên chế. Prahalipop, còn được biết đến với tước hiệu Vương triều Chakri, Rama VII, vừa mới kế thừa ngai vàng sau 15 năm cai trị thảm hại của anh trai mình, Vajiravudehat. Ngân khố của chính phủ trống rỗng và sự oán giận âm ỉ đối với sự độc quyền lực của hoàng gia đã lan tràn trong tầng lớp tư sản mới nổi. Prahalipop hoàn toàn lo sợ một cuộc nổi loạn giống như những cuộc nổi loạn đã làm suy yếu quyền lực của các chế độ quân chủ ở châu Âu và xóa bỏ hoàn toàn ngai vàng ở Nga và Trung Quốc. Tuy nhiên, trong giây lát, Prahalipop phải hướng suy nghĩ của mình về đứa bé sơ sinh ở Boston xa xôi. Chỉ có nhà vua và các cố vấn Bà La Môn của ông mới có thể chọn danh hiệu cho hoàng gia cao quý. Sau một tuần, danh hiệu được tuyên bố qua điện tín, Bhumibol Adulyadej, hay sức mạnh của đất nước, quyền lực vô song. Cho đến ngày nay, Bhumibol vẫn là vị vua duy nhất từng sinh ra ở nước Cộng hòa Hoa Kỳ. Cha của ông là hoàng tử Mahidol, anh cùng cha khác mẹ của Prahalipop. Mahidol sinh năm 1892, là con trai thứ 69 của đức vua Chulalongkorn vĩ đại, Rama V, với Sawangvadana, hoàng hậu thứ hai trong 3 hoàng hậu chính thức của Chulalongkorn. Dòng dõi như vậy đã khiến Mahidol trở thành một vị thần, với dòng máu hoàng gia đủ tinh khiết để đủ điều kiện kế vị ngai vàng. Nhưng ông chỉ đứng thứ 6 trong số những người thừa kế vào thời điểm đó, khiến ông khó có thể được chọn làm vua. Năm 12 tuổi, Mahidol được gửi đến Anh để theo học tại Harrow, và sau 2 năm, ông chuyển đến trường quân sự ở Đức. Năm 1914, 4 năm sau khi Chulalongkorn băng hà sau 42 năm trị vì, Mahidol được phong hàm và trở về quê hương đảm nhiệm một vị trí cấp cao trong lực lượng hải quân Siam non trẻ. Năm 1917, ông quyết định học y khoa tại Đại học Harvard. Trong thời gian ở đó, ông đã yêu Sangua, một sinh viên điều dưỡng người Siam. Là thường dân, Lai Hoa, Sangua sinh ra trong một gia đình nghèo khó vào năm 1900, ngay bên kia sông Chao Phraya đối diện Đại Cung Điện. Mồ côi vài năm sau đó, lúc 7 tuổi, bà được đưa vào cung điện để chăm sóc. Trong số những người khác, mẹ và chị gái của hoàng tử Mahidol, những người sau này đã gửi cô gái thông minh này đến học tại cao đẳng Simmons ở Boston. Việc gặp gỡ hoàng tử khi cả hai đều ở Boston là điều không thể tránh khỏi, nhưng việc kết hôn với ông thì không. Cung điện phản đối các cuộc hôn nhân chính thức ngoài dòng dõi hoàng gia. Nhưng vì Sangua được hoàng hậu Sawang sủng ái, và vì Mahidol khó có thể được kế vị, nên cuộc hôn nhân đã được chính thức chấp thuận. Bà mang danh hiệu thấp kém nhưng đáng kính là mẹ, quý bà, Sangua. Sau đám cưới vào năm 1920, cặp đôi đã đi du lịch khắp Hoa Kỳ, châu Âu, Trung Đông và châu Á để học tập, vui chơi và thỉnh thoảng thực hiện nghĩa vụ hoàng gia. Con gái đầu lòng của họ chào đời tại London vào tháng 5 năm 1923, một cô con gái tên là Galyani Vadana. Giống như hầu hết các anh chị em của mình, Mahidol thường xuyên đau ốm. Một số người cho rằng đó là do cận huyết, các hoàng hậu chính thức của vua Chulalongkorn đều là chị em cùng cha khác mẹ, và rất nhiều con của họ đã chết khi còn nhỏ. Năm 1925, gia đình Mahidol chuyển đến Heidelberg, Đức, nơi hoàng tử được điều trị y tế. Ngày 20 tháng 9 năm đó, may mắn thay, cũng là sinh nhật của Chulalongkorn, Sangua đã hạ sinh một con trai, Ananda Mahidol. Sự kiện này càng trở nên quan trọng hơn 2 tháng sau đó, khi vua Vajiravudehat băng hà, không có người thừa kế nam.
Trong 5 năm trước đó, 3 người anh em cùng cha khác mẹ khác của Mahidol đã qua đời, tất cả đều ở độ tuổi 30. Vì tân vương Prahadipop cũng không có con, Mahidol đột nhiên trở thành người kế vị ngai vàng. Tuy nhiên, vương quyền không mấy hấp dẫn đối với ông. Hoàng tử đã dành hơn một nửa trong số 33 năm của mình ở nước ngoài, tránh xa những âm mưu và nghi lễ của triều đình. Mahidol được cho là đã kín đáo chỉ trích chế độ quân chủ cứng nhắc và ủng hộ nền dân chủ kiểu Mỹ. Người ta tin rằng ông sẵn sàng nhường ngôi cho một người em cùng cha khác mẹ khác, hoàng tử Paripacha quyền lực và kỷ luật, con trai của Chulalongkorn với hoàng hậu thứ ba, Sukumala. Sau lễ đăng quang của Prahadipop năm 1926, Mahidol trở lại Harvard để lấy bằng y khoa cao cấp. Ông mong muốn mang phương pháp điều trị y khoa hiện đại về với đất nước mình. Mahidol và Saguo yêu thích nước Mỹ, với căn nhà rộng lớn ở khu Brookline sang trọng, một chiếc limousine sang trọng và những người bảo mẫu đảm nhiệm việc nhà và chăm sóc con cái. Saguo đã học hỏi những nghệ thuật hiện đại trong việc nuôi dạy con cái và quản lý gia đình. Gia đình ông lái xe vòng quanh vùng nông thôn New England và thỉnh thoảng được Francis Sire, cố vấn người Mỹ của hoàng gia và là con rể của Tổng thống Woodrow Wilson, tiếp đãi tại Martha Vineyard. Bhumibol là người con thứ ba và cũng là con út của họ. Mặc dù Saguo xuất thân là thường dân, cả hai chàng trai nhà Mahidol đều được phong tước hiệu hoàng tử cao quý. Cuối năm 1927, Prahadipop tuyên bố rằng tất cả con trai và con trai tương lai của các anh em trên trời, anh em cùng cha khác mẹ và chú bác, những người có tước hiệu Somday Chao Pha, bất kể địa vị của mẹ họ, sẽ được phong tước hiệu cao quý là Phraong Chao, ngay dưới cấp bậc trên trời, với tiềm năng được thăng tiến hơn nữa. Điều này không chính thống, nhưng thủ thuật giả kim biến dòng máu xanh không thuần khiết thành thuần khiết là điều bắt buộc đối với sự tồn tại của triều đại. 6 người anh em của Mahidol chỉ sinh ra 2 người con trai, không ai trong số họ mang dòng máu Chakri hoàn toàn. Hoàng tử quá cố Chakrabong đã để lại một người con trai, Chula Chakrabong, một người Lai Thái với mẹ là người Nga. Và hoàng tử quá cố Chutadus đã để lại một người con trai, Varananda Dabai, có mẹ là một người giúp việc. Để đảm bảo sự tái sinh của triều đại, việc thăng chức của Prahadipop đã tạo ra một nhóm 11 hoàng tử Phraong Chao, bao gồm cả các chàng trai của Mahidol. Tuy nhiên, hoàng tử Mahidol vẫn giữ khoảng cách với những bức tường trắng xóa và có răng cưa của cung điện. Ông không muốn các con mình bị ràng buộc một cách vô vọng vào nghi lễ và bị đối xử như những vị thần. Khi lâm bệnh nặng vào năm 1928, ông đã cầu xin Sire ngăn chặn việc đưa bất kỳ người con trai nào lên ngôi nếu ông qua đời. Mahidol sống sót để tốt nghiệp Harvard và trở về Bangkok, nơi đường phố tràn ngập những cuộc thảo luận sôi nổi về ông với tư cách là người kế vị. Ông được gọi là thông minh nhưng thất thường và kém khéo léo về chính trị hơn là Prahadipop thiếu quyết đoán. Những người khác chỉ trích gia phả của vợ ông. Ông thường xuyên đau ốm và do đó có khả năng khiến chế độ quân chủ một lần nữa gặp nguy hiểm. Và trong giới hoàng gia và ngoại giao, người ta nói rằng ông có tư tưởng cộng hòa, say mê quyền bầu cử phổ thông của Mỹ. Tuy nhiên, ông có nhiều người ủng hộ, một phần vì sợ một lựa chọn khác, hoàng tử Paripacha, người kiểm soát quân đội Siam. Mahidol hy vọng sẽ hành nghề bác sĩ, nhưng quyền bất khả xâm phạm của hoàng gia đã cản trở mọi bước đi. Các buổi gặp gỡ bệnh nhân phải được thực hiện bằng ngôn ngữ hoàng gia bí truyền mà ít người ngoài cung điện hiểu được. Là một chúa tể của sự sống, như nhà vua được gọi, Mahidol chỉ có thể chạm vào phần trên cùng, phần thiêng liêng nhất của cơ thể bệnh nhân, tức là đầu, nếu có thể. Để học cách hành nghề y thực hành, Mahidol đã đi về phía Bắc đến Chiang Mai, đến một bệnh viện do người Mỹ điều hành, vào tháng 4 năm 1929. Sau 24 ngày, ông lâm bệnh, trở về Bangkok và qua đời vào tháng 9 năm đó, khi mới 37 tuổi. Luật kế vị của hoàng gia năm 1924 không nêu rõ dòng dõi sẽ đi về đâu, đến Paripacha, với tư cách là thiên tử cuối cùng còn sống của Chulalongkorn, hay đến hoàng tử Ananda mới mồ côi. Cũng có ít lựa chọn hơn, và không có quyết định nào được đưa ra ngay lập tức. Nhưng Ananda 4 tuổi ngay lập tức được coi là một vị vua tương lai tiềm năng, đặt Bhumibol 2 tuổi vào chân ngai vàng. Góa phụ Saguo được ban cho một tước hiệu mới, Mom Saguo Mahidol Na Ayutthaya, hay phu nhân Mahidol, thuộc dòng dõi Ayutthaya. Bảo vệ địa vị hoàng gia của bà là Thái hậu Sawang, người quyết tâm duy trì dòng dõi gia đình mình trong triều đại.
Gia đình sống tại cung điện Serapathum rộng rãi của Sawang, một dinh thự gỗ tếch ven kênh mới được xây dựng trong một khu đất rộng lớn ở rìa trung tâm Bangkok. Cuộc sống luôn có sự hiện diện của hàng chục y tá, người hầu, cung nữ, gia sư và giáo viên nước ngoài. Chịu ảnh hưởng từ quan niệm nuôi dạy con cái hiện đại của người Mỹ, Sangwoo đã mạnh dạn khẳng định mình trong việc nuôi dạy con cái. Ananda và Bhumibol được phép chạy nhảy thoải mái trong vườn Serapathum, chơi đùa với đồ chơi từ châu Âu và châu Mỹ, té nước trong hồ bơi nhỏ tại nhà và lăn lộn trong bùn đất trong vườn. Họ nuôi mèo, chó và khỉ làm thú cưng. Vào ngày sinh nhật, các bữa tiệc vườn lớn dành cho trẻ em và cha mẹ, cả người Thái lẫn người nước ngoài, với các trò chơi, cưỡi ngựa và hóa trang cầu kỳ. Gia đình Mahido được hưởng những tiện nghi hiện đại nhất và ăn uống đa dạng cả đồ ăn phương Tây lẫn đồ ăn Thái, bánh ngọt, bánh mì sandwich và sữa là những món ăn tiêu chuẩn cho bữa sáng và bữa trưa, thay vì mì và cơm vốn là những món ăn chủ yếu của người Siam. Giống như hầu hết giới thượng lưu Siam, họ mặc trang phục phương Tây và chỉ mặc trang phục truyền thống của Thái Lan trong các nghi lễ trang trọng và tiệc hóa trang. Gia đình thường xuyên đi biển, thăm sở thú và tham quan các thắng cảnh khác, nơi các con được các quan chức chăm sóc chu đáo, coi chúng như những vị vua tương lai. Để tránh cái nóng oi bức trong năm, họ gia nhập giới quý tộc tại khu nghỉ dưỡng ven biển Hua Hin. Việc học tập bao gồm các nhóm học tập tại nhà với trẻ em cùng độ tuổi, cả người Thái và người phương Tây, với gia sư người Thái, người Anh và người Mỹ. Sangwoo quyết tâm rằng các con sẽ học tiếng Anh. Năm 1930, Ananda được ghi danh vào trường công giáo danh tiếng Mater Dei. 2 năm sau, Bhumibol cũng theo học. Việc giáo dục Ananda như một vị Dhamaraja tương lai không bị bỏ qua, và Bhumibol thường xuyên ở bên cạnh cậu. Gia đình tham gia một vài nghi lễ và nghi thức triều đình, và Sangwoo dạy các con những kiến thức cơ bản của Phật giáo Siam, đưa chúng đến chùa và kể lại những câu chuyện dân gian Phật giáo. Vào ngày sinh nhật của mình, họ làm phước bằng cách bố thí cho các nhà sư và thả chim cá bị bắt về tự nhiên. Năm 1932, Ananda bắt đầu học Phật giáo với một vị sư trụ trì, vị tăng thống tương lai. Một trong những bài học, như chị gái Galliani của ông sau này nhớ lại, là việc giết ngay cả muỗi cũng là một tội lỗi. Ananda dường như không nhận thức được vị trí đặc biệt của mình cho đến một ngày năm 1931, khi ông trở về nhà từ trường và hỏi mẹ, tại sao mọi người đều gọi con là Ong B, vị hoàng đế thứ 8, khi mẹ ông giải thích rằng ông có thể trở thành vị vua tiếp theo của Siam. Galliani kể lại, Ananda đã bị ốm. Thực tế, ông dường như thừa hưởng sự yếu đuối của cha và các chú. Ông thường xuyên bị ốm và dễ bị bầm tím khi chơi đùa, do đó phải nghỉ học. Bác sĩ của ông gọi đó là do máu loãng. Cuộc sống trong cung điện Serapathum ngày càng khó khăn vào những năm 1931-32. Sangwoo không thể chịu đựng được sức nóng của Bangkok, căng thẳng chính trị gia tăng, bị ảnh hưởng nặng nề bởi làn sóng chấn động của sự sụp đổ tài chính Hoa Kỳ, chính phủ bắt đầu cạn kiệt tiền bạc. Các hoàng tử cao cấp áp đặt thuế mới lên giai cấp tư sản trong khi vẫn bảo vệ tài sản của riêng mình. Khi Prahalipop do dự trước sự phức tạp của tình hình kinh tế toàn cầu, không có gì ngạc nhiên và với lực lượng tối thiểu, một nhóm quan chức dân sự và quân sự đã lật đổ ngai vàng và thiết lập chính phủ lập hiến, duy trì chế độ quân chủ bị tước đoạt quyền lực. Prahalipop công khai chấp nhận chế độ lập hiến, nhưng các hoàng tử xung quanh ông đã từ chối từ bỏ. Trong khi âm mưu khôi phục chế độ quân chủ chuyên chế, vào tháng 4 năm 1933, gia tộc Mahido đã thu dọn hành lý và chuyển đến Lausanne, Thụy Sĩ để bảo vệ. Họ ở lại đó cho đến năm 1945, hơn một thập kỷ sau khi vua Prahalipop thoái vị cho Ananda và lập Bhumibol làm người kế vị đầu tiên. Cuộc nổi loạn năm 1932 không chỉ là phản ứng trước cuộc khủng hoảng kinh tế và sự quản lý ích kỷ của các hoàng tử. Prahalipop lên ngôi đúng vào thời điểm chủ nghĩa hiện đại duy lý đối đầu với các truyền thống và thần thoại vốn là nền tảng của quyền lực Chakri. Người tiền nhiệm trực tiếp của ông, vua Vajiravudehat, đã từng thử chuyển hướng chế độ quân chủ sang chủ nghĩa dân tộc võ đoán theo kiểu châu Âu hoặc Nhật Bản. Nhưng cách tiếp cận này đã thất bại do chính sự hoang phí của Vajiravudehat, cùng với sự phản kháng quyết liệt của các hoàng tử. Họ bám chặt vào niềm tin rằng chế độ quân chủ Phật giáo Siam truyền thống là cốt lõi của đất nước, văn hóa và cuộc sống của nó. Với họ, Prahalipop đã xây dựng triều đại của mình chủ yếu dựa trên các điều khoản truyền thống về quyền lực tập trung và đặc quyền hoàng gia được thần thánh hóa.
Năm 1932, cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu đã đẩy ngai vàng tuyệt đối của triều đại Chakri vào cuộc xung đột trực diện với chủ nghĩa hiện đại, và cuối cùng nó đã sụp đổ. Nhưng truyền thống rất khó bị xóa bỏ và thay thế bằng một nhà nước hiện đại. Giống như các hoàng tử, những người nông dân ở nông thôn tin rằng thế giới cổ xưa và thiêng liêng của họ chỉ có thể được cân bằng an toàn khi ngai vàng được ngự trị bởi một vị vua quyền lực, thông thái và công bằng như Đức Phật. Chính niềm tin này, cùng với sự vận dụng khéo léo của nó, đã trở thành nền tảng cho việc phục hồi quyền lực của Bhumibol nhiều thập kỷ sau đó. Mô hình cũ của một chế độ quân chủ chuyên chế được thần thánh hóa, vốn đè nặng lên vai vua Prahadipok vào năm 1932, được xây dựng dựa trên hai truyền thống vương quyền phát triển từ vũ trụ quan Ấn Độ bổ sung cho nhau là Ấn Độ giáo Bà La Môn giáo và Phật giáo, đã lan rộng vào lục địa Đông Nam Á từ đầu thế kỷ thứ 3 SCN. Cả hai đều dựa trên một vị vua chiến binh bán thần thánh, Kasachya, trong tiếng Thái hiện đại là Kasa, người có tuyên bố về quyền lực tuyệt đối của triều đại được biện minh, sau sức mạnh quân sự, bằng dòng máu và sự tu hành thuần khiết của mình. Mặc dù hai truyền thống chưa bao giờ tồn tại tách biệt nhau ở Thái Lan, nhưng chúng có những đặc điểm riêng biệt quan trọng đối với cách chế độ quân chủ hiện đại tự định nghĩa và thể hiện bản thân. Thái Lan tự đồng nhất với truyền thống Phật giáo Nguyên Thủy, dưới sự bảo trợ của nhà nước, đã trở nên tối cao bắt đầu từ nhà nước Sukhothai vào thế kỷ 12. Truyền thống cai trị này tập trung vào khái niệm lý tưởng về vị vua Dharmaraja. Vị vua theo đạo Phật có thể nắm quyền lực như một chiến binh. Nhưng để biện minh và duy trì sự cai trị của mình, Ngài phải hành xử theo Dhamma, trong tiếng Phạn là Dhamma, quy luật vũ trụ, quy luật tự nhiên, một hiện tượng vô hình nhưng lại là thứ duy nhất trong vũ trụ có tính trường tồn. Mọi thứ khác đều là phù du, Dhamma cai quản thế giới, chứ không phải con người. Con người chỉ thúc đẩy quy luật này theo cách nói của Phật giáo, họ lăn bánh xe Dhamma. Bởi vì Dhamma đồng nhất với chân lý, theo đuổi Dhamma chính là theo đuổi đức hạnh thuần khiết, cách thức theo đuổi Dhamma là thông qua thực hành thuần khiết, sống như chính Đức Phật đã làm. Các nguyên tắc của thực hành thuần khiết bao gồm từ bỏ và chấp nhận Anicca hay vô thường, thực hành Dana hay bố thí và tạo công đức, vô ngã, hiếu thảo, từ thiện, thương xót và chính trực. Những hướng dẫn cho thực hành thuần khiết được tìm thấy trong Dhammasat, các quy luật của Dhamma. Giác ngộ là sự hiểu biết và thực hành Dhamma một cách trọn vẹn. Theo truyền thống, trên con đường này, nghiệp của một người tích lũy từ những hành động và hành vi đạo đức của người đó. Năng lượng nghiệp tích lũy hay công đức tích lũy từ hành động thiện lành đưa người ta đến gần hơn với giáo pháp. Hành động bất thiện làm chậm lại sự tiến bộ đó. Danh sách giới luật dành cho các hành giả Phật giáo chỉ ra con đường thực hành đức hạnh, có 5 giới dành cho cư sĩ tại gia và thêm 3 giới dành cho sa di và những người khác tận tâm hơn với giáo pháp. Một danh sách chi tiết hơn dành cho các vị sư thanh tịnh, nghiêm ngặt nhất có tổng cộng 227 giới. Hệ thống cấp bậc trong xã hội Phật giáo sau đó được xây dựng dựa trên mức độ gần gũi với giác ngộ, với giáo pháp. Những người đức hạnh hơn những người thực hành giáo pháp thanh tịnh hơn phù hợp hơn để lãnh đạo người khác. Nhiệm vụ chính của họ là truyền bá giáo pháp cho người khác thông qua lời nói và hành động của mình. Bằng cách đó, họ tích lũy thêm công đức và ngày càng tiến gần hơn đến chân lý vĩ đại. Trong Phật giáo Nguyên Thủy Xiêm La, năng lượng nghiệp và công đức tích lũy có thể tồn tại lâu hơn cuộc sống trần thế, được chuyển sang một cuộc sống khác trong quá trình tái sinh. Do đó, tái sinh, trong những điều kiện tốt hơn, được xem là một sự tiến triển tự nhiên, thậm chí là một phần thưởng cho hành vi đức hạnh. Và những người sinh ra trong hoàn cảnh hay địa vị phúc đức hơn mang theo nghiệp lành của những kiếp trước. Đối với vua Pháp Vương, dòng dõi cao quý trong hoàng gia là bằng chứng của nghiệp lớn và công đức tích lũy từ những kiếp trước. Chừng nào nhà vua còn sống theo Pháp Vương, Ngài đương nhiên cai trị dựa trên nền tảng hiểu biết sâu sắc hơn về chân lý, khiến Ngài trở thành một vị vua công chính và xứng đáng. Những đối thủ tiềm tàng duy nhất của nhà vua ở cấp cao nhất trong hệ thống Phật giáo Nguyên Thủy là các vị sư cao cấp nhất trong các chùa chiền và các vị sư du hành thiền định vĩ đại nhất. Họ thường được coi là Bồ Tát hay những vị Phật sơ sinh. Họ là những hành giả, bậc bảo hộ và bậc khai thị giáo pháp vĩ đại nhất. Ai cao hơn ai, các vị sư ngày nào cũng giữ nhiều giới luật hơn, trong khi ngoài những ngày lễ đặc biệt, Pháp Vương chỉ thực hành 5 giới của cư sĩ. Về nguyên tắc, dường như các vị sư cao hơn. Thật vậy, nhiệm vụ chính của nhà vua là bảo vệ tăng đoàn, giới tăng lữ Phật giáo, chứ không phải ngược lại.
Bất cứ khi nào các thầy tu thách thức tính thiêng liêng và đức hạnh của các bậc quân vương, nền tảng của ngai vàng sẽ bị thử thách. Dharmaraja vượt qua những câu hỏi về đức hạnh cao quý của mình bằng cách tuân theo một quy tắc ứng xử được đặt ra riêng cho một vị vua theo đạo Phật, người mà vì công việc nặng nề của mình không thể sống như một nhà sư. Đây chính là Thotsafai Rachatham, 10 nguyên tắc của Rajadhamma, pháp của vua, hay còn gọi là 10 đức hạnh của vua: từ thiện, đạo đức, hy sinh, chính trực, dịu dàng, kiềm chế, các giác quan và thói quen, tránh hận thù, bất bạo động, kiên nhẫn và hòa giải. Những đức hạnh này tương đương với 10 đức hạnh cao quý, hay Barami, mà Đức Phật đã hoàn thiện trước khi đạt giác ngộ. Barami là biểu hiện của sự hoàn thiện về đạo đức trong cả thực hành Phật giáo và Ấn Độ giáo, trong tiếng Phạn là Paramita, và ngày nay, khi đề cập đến chế độ quân chủ, thường được dịch là uy tín hoàng gia. Vì vậy, Parami hoàng gia, việc tuân theo 10 đức hạnh của vua, chính là nguồn gốc của quyền lực và chủ quyền không thể tranh cãi của nhà vua. Không hề làm cho ngài trở nên tuyệt đối siêu việt, chỉ có giáo pháp, Dhamma, mới siêu việt. Thotsafai Rachatham đại diện cho sự độc nhất vô nhị trong tính thiêng liêng của ngài, phân biệt ngài với các nhà sư cao quý nhất. Việc xây dựng này không đáp ứng được tất cả các yêu cầu của một vị vua. Để được thừa kế, và để tránh những cuộc chiến tranh giành ngai vàng thường xuyên, chế độ quân chủ phải dựng nên một huyền thoại về sự thuần khiết của dòng máu. Người dân phải tin rằng tài năng chiến binh, sự bất khả xâm phạm, sự sáng suốt và thần tính của nhà vua tồn tại trong huyết quản của ngài, để con cháu ngài cũng được hưởng phẩm chất bất khả xâm phạm như vậy. Tuy nhiên, trong Phật giáo, kiến thức về giáo pháp được truyền lại không phải qua huyết thống hay gen di truyền mà qua sự thực hành thuần khiết. Một cá nhân thấp kém nhất cũng có thể đạt được giác ngộ, hoặc trở thành một nhà sư hàng đầu, hoặc thậm chí là một vị vua, thông qua việc thực hành đức hạnh, bất kể cha mẹ của họ là ai. Công đức siêu việt và nghiệp lực tích lũy của một vị Dharmaraja không nhất thiết phải truyền sang con cháu của ông, cũng như chúng không đến từ cha mẹ của ông. Vấn đề được giải quyết bằng cách vận dụng khái niệm gần gũi với giáo pháp. Theo quan niệm dân gian, đệ tử của một vị đại sư tiếp thu một phần sự thanh tịnh của ông thông qua việc ông truyền dạy giáo pháp, tự động mang lại cho họ một sự gia tăng nghiệp lực so với đệ tử của những vị tiểu sư khác. Nhờ sự gần gũi trong giáo lý, các vị đại sư tạo ra những dòng dõi giống như triều đại, mang uy tín của họ qua nhiều thế hệ đệ tử. Tương tự như vậy, con trai và cháu trai của một vị vua vượt trội hơn nhờ sự gần gũi với giáo lý và thực hành thanh tịnh của cha mình. Họ phụng sự và học hỏi từ ông, và đức hạnh của ông tự nhiên được kế thừa. Nó không được truyền qua huyết thống, qua DNA thực sự, mà chính mối quan hệ huyết thống mới tạo nên sự truyền thừa đức hạnh cao quý. Con cháu của nhà vua trở nên xứng đáng hơn với ngai vàng, và bằng cách này, sự trường tồn của triều đại có thể được thiết lập. Trong nền văn hóa vương quyền Ấn Độ giáo Bà La Môn Giao Thoa, Đức Phật được coi là hóa thân thứ 9 của Brahma. Nhưng chế độ quân chủ Ấn Độ giáo, bắt nguồn từ đế chế Khmer Angkor, đã phát triển thành một cấu trúc trực tiếp và hiệu quả hơn cho sự cai trị tuyệt đối, trong đó quốc vương là một Devaraja thiêng liêng, hay vua thần thánh. Trong khi Phật giáo không có vị thần thực sự, Dhamma là thực tại duy nhất, và kiến thức về nó là cõi tồn tại cao nhất, thì tư tưởng Ấn Độ giáo hướng đến sự tồn tại của một sức mạnh tự thân vĩnh cửu, một vị thần của bản thân, được gọi là Atman. Bên trong bản thân có thể tìm thấy cả thực tại chủ quan và thực tại khách quan, khi đó chúng là một và giống nhau. Vì vậy, việc hiểu bản thân, tối đa hóa Atman, dẫn đến hiểu biết tất cả, hay giác ngộ. Dhamma, lối sống đức hạnh, chỉ là một phương tiện để đạt được mục đích này. Nếu thực tại tối thượng ngự trị trong vị thần của bản thân, thì bản thân khi đó vĩ đại hơn tất cả, và ở cấp độ cao nhất, nó có thể là sự biểu hiện của các vị thần, hay Deva, đặc biệt là Shiva và Vishnu. Những người có kiến thức về Atman cao nhất, có thực hành thuần khiết nhất, có thể đạt được thần tính. Vì vậy, vị vua Ấn Độ giáo có thể là một vị thần. Địa vị Devaraja cho phép nhà vua trở nên mạnh mẽ hơn, chuyên quyền hơn, và các nhà cai trị Khmer cũng vậy, mặc dù họ vẫn phải thể hiện đức hạnh theo các nguyên tắc có thể thay thế cho nhau của Barami và Thotsafai Rachatham. Ngoài ra, truyền thống Ấn Độ giáo cho phép con người sinh ra trong một điều kiện hoặc khuynh hướng đã tồn tại từ trước, và trong các giai cấp xã hội đã được thiết lập, các đẳng cấp, định hình và hạn chế khả năng theo đuổi bản ngã. Tái sinh vào một giai cấp cao hơn, thay vì chỉ đơn thuần là thực hành thuần túy, là cách để vượt qua những giới hạn này. Vì họ được sinh ra trong giai cấp cao nhất,
con cháu của các Devaraha Ấn Độ giáo tự động mang trong mình sự tự nhận thức vượt trội, và chế độ trưởng nam thừa kế được coi là hợp lý. Có một vị thần trường tồn, bất biến bên trong con người của nhà vua, một bản chất thần thánh thuần khiết được truyền lại qua các hậu duệ của ông. Sự thẳng thắn của thần tính có thể khiến vị vua Ấn Độ giáo hiệu quả hơn nhiều so với vị vua Phật giáo. Người chỉ đơn giản là một nhà lãnh đạo bằng tấm gương, thúc đẩy bánh xe Pháp cho thần dân của mình. Vị thần Devaraha của Ấn Độ giáo đã đặt ra và thực thi mọi cấu trúc và luật lệ của xã hội để thiết lập tính chất, vị trí và thứ bậc của vạn vật, của nhân loại và mọi sự sống. Ngài là người bảo vệ trái đất và vũ trụ, là hiện thân của Shiva. Ngài kiểm soát các mùa và thời tiết, ban mưa khi cần thiết, mang lại sự phì nhiêu cho đất đai và phụ nữ. Như nhà khoa học chính trị John Gurling đã viết, chức năng của người cai trị là hài hòa các hoạt động trên trái đất với các lực lượng vũ trụ của vũ trụ. Điều này đạt được bằng cách tổ chức vương quốc như một vũ trụ thu nhỏ. Cung điện của nhà vua tượng trưng cho ngọn núi Meru linh thiêng, thành phố của các vị thần, trong khi 4 vị quan đại thần của ngài tượng trưng cho các vị thần hộ mệnh của 4 phương chính của vũ trụ. Bản thân kinh đô tượng trưng cho cả đất nước, nó không chỉ là trung tâm chính trị và văn hóa của quốc gia, nó là trung tâm ma thuật của vũ trụ. Củng cố quyền lực của nhà vua Ấn Độ giáo là đẳng cấp cao của các thầy tu Bà La Môn. Nhưng không có sự mơ hồ nào về thứ bậc thiêng liêng, các thầy tu tôn kính và thờ phụng vị thần Devaraha. Không được phép cai trị, họ chỉ có thể là những cố vấn trong cung điện, thực hiện các nghi lễ nhằm xác định nhà vua với các vị thần. Các vị vua Khmer thể hiện sự hiện diện thiêng liêng của mình bằng cách đặt Sivalinga được chạm khắc trên đá, vừa là hiện thân của thần Siva vừa là vị vua sống trên trần gian, tại các ngã tư đường, trong thành phố, trong đền thờ và trên đỉnh núi. Sivalinga tượng trưng cho quyền lực tối cao và sức mạnh của các vị thần vua Ấn Độ giáo. Trên thực tế, hai truyền thống này đã được pha trộn và thực hành một cách vô định hình cùng với tín ngưỡng vật linh và Phật giáo Đại thừa cổ xưa ở Vương quốc Angkor và ở các quốc gia dân tộc Tai và Mon mọc lên ở Simla khi Angkor suy tàn vào thế kỷ 13. Trong số đó có Vương quốc Sukhothai, hình thành trên đỉnh đồng bằng trung tâm. Để củng cố quyền lực cha truyền con nối của mình, người Chakri đã truy nguyên nguồn gốc trực tiếp từ vị vua thứ ba của Sukhothai, Ramkamhaeng, Rama dũng cảm, theo tên người anh hùng trong sử thi Ramayana của Ấn Độ giáo. Chỉ vì từ năm 1277 đến năm 1317, ông là một chiến binh đã mở rộng lãnh địa nhỏ bé thành một thành bang giàu có. Sukhothai dường như được xây dựng trên nền tảng kết hợp của văn hóa Phật giáo Ấn Độ giáo và Đại thừa. Tuy nhiên, trong một bước chuyển mang tính cách mạng, những người cai trị đầu tiên đã tiếp nhận Phật giáo nguyên thủy, do các nhà sư Sri Lanka truyền bá, tạo thành nền tảng của văn hóa Thái Lan hiện đại. Ramkamhaeng được cho là đã cai trị bằng tấm gương hiền hòa và sự thuyết phục, thống nhất đất nước thông qua việc thực hành Phật giáo. Nhà vua đã xây dựng những ngôi chùa mới, hỗ trợ rộng rãi cho giới tăng lữ và chủ trì các nghi lễ tích đức, chẳng hạn như Kathin, nghi lễ mà các nhà sư và đền thờ được tặng quà vào cuối Phanza, mùa chay của Phật giáo. Phong cách cai trị của Ramkamhaeng được nêu rõ trên một tấm bia đá nổi tiếng cùng tên được cho là có niên đại từ thời trị vì của ông. Vào thời vua Ramkamhaeng, vùng đất Sukhothai này rất thịnh vượng. Có cá trong nước và lúa trên đồng ruộng. Lãnh chúa của vương quốc không thu thuế đối với thần dân của mình khi đi trên đường, họ dắt gia súc đi buôn bán hoặc cưỡi ngựa đi bán. Bất cứ ai muốn buôn bán voi, hãy làm như vậy, bất cứ ai muốn buôn bán ngựa, hãy làm như vậy, bất cứ ai muốn buôn bán bạc và vàng, hãy làm như vậy. Khi thường dân hoặc người có địa vị bất đồng quan điểm, nhà vua sẽ xem xét vụ việc để tìm ra sự thật và sau đó giải quyết công bằng cho họ. Ngài không dung túng cho kẻ trộm hay che giấu của cải bị đánh cắp. Khi thấy gạo của ai, Ngài không thèm muốn, khi thấy của cải của ai, Ngài không nổi giận. Ngài đã treo một chiếc chuông ở cổng vào nếu bất kỳ thường dân nào trong vùng có bất bình. Vua Ramkamhaeng, người cai trị vương quốc, đã nghe thấy lời kêu gọi, ông đến chất vấn họ, xem xét vụ việc và quyết định công bằng cho họ. Vì vậy, người dân, thành bang, Sukhothai này ca ngợi ông. Theo thuật ngữ hiện đại, điều này đồng nghĩa với chế độ chuyên quyền khoan dung với chính quyền tốt. Dưới sự dẫn dắt của các nguyên tắc Phật giáo và nền văn hóa bề ngoài ôn hòa của người Thái, nhà vua là một vị vua cha mẫu mực, phóng khoáng và công bằng, và như vậy là nguồn gốc thực sự của sự giàu có về kinh tế và văn hóa của vương quốc. Cung điện của vua Bhumibol đã gọi Ramkamhaeng là nhà dân chủ đầu tiên,
của đất nước, người đã khởi xướng một truyền thống lâu dài về các vị vua dân chủ được duy trì qua triều đại Chakri. Mặc dù vậy, việc áp dụng Phật giáo Nguyên Thủy đã đe dọa làm suy yếu ngai vàng cha truyền con nối của Sukhothai, vì nó làm giảm đi các nguyên tắc của Ấn Độ giáo về vương quyền thần thánh. Để trả lời cho câu hỏi hóc búa này, các vị vua Sukhothai đã nhắc lại và tinh chỉnh một vũ trụ quan của nhà nước biện minh cho quyền lực triều đại của nhà vua theo nguyên tắc Dharmaraja. Điều này đã được giải thích trong tác phẩm dài Chaifum Pharaoh hay Ba Thế Giới theo Pharaoh. Được cho là do vua Lithai, hậu duệ của Ramkamhaân, được phong là Mahathamaraja, vị Dharmaraja vĩ đại, mặt nháy mắt, biên soạn. Chaifum là một quan điểm toàn diện của Phật giáo Nguyên Thủy về thế giới từ khi tạo dựng, đóng vai trò là một chỉ thị cứu rỗi về cách mọi người nên sống cuộc sống của họ. Quan trọng nhất, trong câu chuyện về vị vua mẫu mực Pharaoh, gợi ý cả các vị vua của Sukhothai và Đức Phật, nó đặt ra một khuôn khổ cho chế độ quân chủ cha truyền con nối mạnh mẽ. Chaifum không phải là một sự khởi đầu mới trong tư tưởng Phật giáo. Nó đã kết hợp nhiều ý tưởng truyền thống của các câu chuyện dân gian và dụ ngôn Phật giáo và Ấn Độ giáo mà người dân biết đến. Nhưng thông qua việc xây dựng các nguyên tắc về nghiệp và hệ thống đạo đức mà nghiệp làm nền tảng, Chaifum đã thiết lập vững chắc hơn nền tảng của hành vi đạo đức trên thế giới. Quyền cai trị của các vị vua được biện minh bởi công đức cao quý và sự cống hiến của họ cho 10 đức tính của vua, Thosafai Rachatham. Vùng đất mà họ cai trị ngụ ý là Sukhothai của Lithai là vương quốc được Đức Phật chọn, Đức Phật là vị vua đầu tiên của vương quốc đó. Do đó, tất cả các vị vua sau này đều là huyết thống hoặc người thừa kế tinh thần của Ngài, thông qua giáo lý của Ngài và kho tàng công đức vô song được truyền lại của Ngài. Khi Đức Phật vắng mặt, thay vào đó là một vị vua Kakavati vĩ đại, vị vua chuyển bánh xe Pháp. Chaifum nói rằng Ngài biết công đức và Pháp và dạy mọi người cách biết Pháp. Giống như thể một Đức Phật đã được sinh ra và đang dạy mọi người sống theo Pháp. Và như vậy, cả yêu quái, ma quỷ hay bất kỳ loài thú nào đều không hề có ý đồ xấu xa nào chống lại đại vương Kakavati. Lý do là vì chúng sợ công đức và quyền năng của đại vương Kakavati. Đây là một lời biện minh rất hiệu quả cho chế độ quân chủ. Bằng cách đặt nhà vua ngang hàng với Đức Phật, gần như nhưng không phải là một vị thần, Chaifum đã nâng cao uy tín thiêng liêng của nhà vua lên trên bất kỳ ai trong vương quốc. Bằng cách nhấn mạnh các khái niệm về nghiệp và công đức, nó đã đặt ra một khuôn khổ cho hệ thống phân cấp và giai cấp, những người có địa vị cao hơn tất yếu có công đức lớn hơn. Chaifum đã nêu rõ rằng công đức tích lũy từ kiếp trước giải thích cho những người được sinh ra trong một cuộc sống tốt đẹp hơn ở hiện tại. Cũng có thể việc coi trọng việc tạo công đức như vậy đã giúp người cai trị tiếp cận tốt hơn với tài sản của vương quốc, đặc biệt là sản lượng lương thực dư thừa. Người dân được khuyến khích cúng dường gạo và các hàng hóa khác cho cả đền thờ và người cai trị Dharmaraja. Những người cai trị Sukhothai không xóa bỏ thần thoại và nghi lễ Devaraja của Ấn Độ giáo. Những điều này tiếp tục tồn tại vì lý do truyền thống và để làm nổi bật thêm sự thiêng liêng của nhà vua, củng cố thêm quyền lực của ông và triều đại gia tộc. Cuối cùng, Sukhothai bị thay thế bởi Ayutthaya, một nhà nước ở phía nam, cũng phát sinh từ sự ẩn cư của người Khmer. Giàu có và hùng mạnh hơn nhiều, Ayutthaya đã phát triển ổn định trong hơn 4 thế kỷ, thiết lập nên hình thái địa chính trị cơ bản của Thái Lan hiện đại. Là nơi giao thoa giữa các nền văn hóa khác nhau trong khu vực, ở Ayutthaya, cả truyền thống Phật giáo và Ấn Độ giáo đều đóng góp quan trọng vào việc xây dựng quyền lực hoàng gia, có thể với sự phân định ít rõ ràng hơn nhiều so với Sukhothai. Uthong, vị vua đầu tiên được công nhận của Ayutthaya, đã mời các thầy Tu Bà La Môn từ Ấn Độ đến để thực hiện nghi lễ đăng quang của mình vào năm 1351, điều này đã gán cho ông những phẩm chất của một vị thần, Devaraja. Ông tự xưng là Ramathibodi, theo tên vua Rama trong sử thi Ramayana. Tuy nhiên, để theo đuổi địa vị Dharmaraja giống như Lithai của Sukhothai, người đồng cai trị ở phía Bắc, Uthong đã bảo trợ cho tăng đoàn Phật giáo một cách rõ ràng, xây dựng các ngôi chùa mới và thực hiện các nghi lễ Phật giáo. Vị vua hùng mạnh Boromir Lokanath hay Chelok vào giữa thế kỷ 15 được nhiều nhà sử học công nhận là đã cai trị Ayutthaya thông qua một triều đình và xã hội hùng mạnh, tập trung và rất phân cấp, có nhiều điểm chung với Angkor hơn là Sukhothai. Tuy nhiên, giống như Lithai, Chelok tự miêu tả mình là Đức Phật. Ông đã khởi xướng việc chỉnh sửa Mahachat Kamluang, câu chuyện về kiếp sống cuối cùng của Đức Phật là Bồ Tát Vessantara trước khi giác ngộ.
Câu chuyện được chỉnh sửa đã nhắc lại những chủ đề chính của Chai Phum và nói thẳng rằng Vesantara đã tái sinh thành Phra-Borom Chilokanath, ám chỉ chính vua Chilok. Tuy nhiên, Chilok không thiết lập Phật giáo làm nền tảng vĩnh viễn cho vương quyền. Một số nhà sử học tin rằng, vào đầu những năm 1600, vị vua cướp ngôi Prasat Thong đã tiến hành một cuộc phục hưng triệt để hơn chế độ quân chủ theo phong cách Khmer để củng cố quyền lực của mình, mặc dù không loại bỏ vũ trụ quan Phật giáo. Mặc dù còn ít ỏi, nhưng các ghi chép lịch sử dường như chỉ ra rằng ở Ayutthaya, cả truyền thống vương quyền của Ấn Độ giáo và Phật giáo đều tiếp tục củng cố quyền lực và uy tín của ngai vàng. Sự cân bằng của hai truyền thống này thay đổi tùy theo nhu cầu hoặc nguyện vọng khác nhau của mỗi vị vua. Vũ trụ quan Phật giáo vẫn là nền tảng cho sự thiêng liêng của nhà vua với tư cách là một Dhamaraja tuân thủ Thót Safai Rachatham. Các vị vua thường xuyên cúng dường cho các nhà sư Phật giáo, thực hiện nghi lễ Kathin, và một số người như Chilok thậm chí còn xuất gia trong một thời gian nhất định. Trên khắp vương quốc xa xôi, việc thực hành Phật giáo đã giúp quản lý lòng trung thành và sản xuất của tầng lớp nông dân. Trong khi đó, các nghi lễ dựa trên đạo Hindu đã thêm một lớp Devaraja vào hình ảnh của nhà vua, làm tăng thêm cảm giác kính sợ và sợ hãi ngai vàng. Các tước hiệu cầu kỳ khẳng định sự hiện diện thần thánh của nhà vua, ông là chúa tể của đất đai, chúa tể của sự sống, chủ sở hữu của tất cả mọi thứ trong vương quốc của mình và nắm giữ quyền lực thần thánh đối với sự sống, thời tiết, khả năng sinh sản và sự giàu có. Những điều cấm kỵ của Bà La Môn giáo được áp dụng, chẳng hạn như lệnh cấm nhìn vào mặt các thành viên của hoàng gia. Vi phạm có thể bị trừng phạt nặng nề, thậm chí tử hình. Nghi thức và nghi lễ của triều đình được quản lý bởi các Bà La Môn giáo bằng cách sử dụng ngôn ngữ pha trộn giữa tiếng Phạn và tiếng Khmer. Tất cả những điều này như một lời nhắc nhở về sự vượt trội về huyết thống của quốc vương và gia đình ông, yếu tố then chốt cho việc duy trì chế độ cai trị gia đình theo triều đại. Sự kết hợp của hai truyền thống cuối cùng đã biện minh cho quyền lực tuyệt đối và tra truyền con nối của vị vua đối với các nhóm cử tri khác nhau. Sử gia David Wyatt giải thích, Phật giáo, trong quá trình xây dựng một vũ trụ quan về cơ bản là Bà La Môn giáo, đã hướng thẩm quyền đạo đức của vương quyền đến những mục đích phù hợp với các nguyên lý đạo đức của Phật giáo. Quan niệm của Bà La Môn giáo về Devaraja, tức nhà vua là thần thánh, đã được điều chỉnh để biến nhà vua thành hiện thân của luật pháp, trong khi sự thống trị của các nguyên tắc đạo đức Phật giáo đảm bảo rằng nhà vua phải được đánh giá dựa trên luật pháp. Tuy nhiên, chìa khóa thực sự cho quyền lực của nhà vua ở Ayutthaya là quyền kiểm soát của cải của vương quốc. Được thành lập trên một hòn đảo lớn giữa sông Chao Phraya ở đồng bằng trung tâm, thành công của Ayutthaya nằm ở vị trí là một trung tâm thương mại hàng hải quan trọng của Đông Nam Á, thu hút các thương nhân từ Trung Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ, Ba Tư và từ cuối thế kỷ 16 là châu Âu. Thành phố này thành công đến mức mỗi vị vua đều phải vật lộn rất nhiều để bảo vệ độc quyền thương mại và quyền kiểm soát đất đai cũng như nhân lực của hoàng gia. Nhiều gia đình, kể cả người nước ngoài, đã tạo dựng nên khối tài sản cách xù và thiết lập liên minh với giới quý tộc, cạnh tranh với sự nắm giữ của cải và quyền lực của hoàng gia. Do đó, trên thực tế, triều đình Ayutthaya nổi tiếng là hỗn loạn và đẫm máu. Trong cuộc tranh giành ngai vàng, việc giết người trong cung điện diễn ra phổ biến đến mức đáng kinh ngạc, vua nối ngôi hoàng tử và hoàng hậu, hoàng tử nối ngôi vua nối ngôi hoàng tử. Trong hơn 4 thế kỷ, Ayutthaya có 35 vị vua, trung bình cứ 11 năm lại có một vị. Ngược lại, kể từ năm 1767, 10 vị vua cai trị Bangkok trung bình trị vì 24 năm mỗi triều đại. Các cuộc đấu tranh giành quyền lực của Ayutthaya chỉ giới hạn trong phạm vi dòng dõi hoàng gia. Đã có một số cuộc đảo chính do những người không phải hoàng gia thực hiện. Những người này để củng cố tính chính danh của mình sẽ kết hôn với vợ, con gái hoặc chị em gái của vị vua tiền nhiệm. Một dòng dõi kế vị ngai vàng rõ ràng không bao giờ được thiết lập. Cuối cùng, vương quốc bị suy yếu bởi sự cạnh tranh không ngừng nghỉ về quyền lực và của cải. Sau một năm bị bao vây, vào tháng 4 năm 1767, quân Miến Điện xâm lược đã vượt qua tường thành và hào nước của Ayutthaya, tàn phá thành phố, phá hủy hầu như mọi cung điện, bảo tháp, đền chùa và tượng đài, khiến người dân phải chạy trốn về nông thôn. Ayutthaya không còn tồn tại. Tập 1 về cuốn sách được mang tên Một vị vua không bao giờ cười, kết thúc nơi đây. Mời các bạn đón nghe tập 2 vào tuần tới. Thân chào tạm biệt, mình hẹn các bạn vào những video kế tiếp. Daily Life Podcast, Anthony L.